chưa bao giờ là vô tri. Những chuyện mình có ngã ngủi ngọt ngào quá vô vị. Anh vẫn nhớ em liên cùng bất chấp mọi khía cạnh vô lý. Dù biết anh trong em bây giờ chỉ là hình hài một người dân, không là bạn, không là thù, trong lòng cũng không còn chỗ đứng. Nhưng anh vẫn thương.